Xin chào, tôi là Lương Huệ Trinh. Hiện nay tôi là một nghệ sĩ độc lập và tôi sáng tác âm nhạc điện tử. Tôi bắt đầu học đàn phím, bộ môn đàn phím từ năm 13 tuổi tại Nhạc viện Hà Nội. Và sau 12 năm thì tôi tốt nghiệp đại học chính quy, bộ môn đàn phím của nhạc jazz. Tôi bị thu hút bởi dự án nghe dạo bởi vì tôi thấy nó rất là thú vị. Bởi vì là âm thanh thì nó luôn gắn liền với cuộc sống, nhưng mà nó cũng sẽ tồn tại ở những cái thời điểm nhất định. Bởi vậy cho nên là có những cái âm thanh thì cho đến nay là mình rất là khó tìm thấy nó, hoặc là mình sẽ không thể tìm lại nó được ở trong cái bối cảnh đời sống hiện đại ngày nay. Bởi vậy với tôi thì khi tôi tham gia vào dự án này thì tôi cũng có thể cảm nhận được Hà Nội của nhiều năm về trước qua những cái âm thanh mà chúng tôi đã tìm kiếm được qua nhiều cái nguồn khác nhau. Và tôi có thể tưởng tượng lại cái không gian của Hà Nội. Tôi có thể cảm nhận âm thanh của Hà Nội ngày xưa nhưng mà lại trong cái bối cảnh ngày nay. Bởi vì khi mà bạn nghe và bạn tưởng tượng những cái âm thanh đó trong lúc bạn đi dạo thì bạn lắng nghe những cái âm thanh của cái sự yên tĩnh của ngày xưa, nhưng mà lại trong một cái bối cảnh rất là ồn ào, trong một cái nhịp sống rất là vội vã của cái cuộc sống ngày nay, thì nó đã mang lại cho mình một cái nhìn rất là đa chiều. Nó là cái sự kết nối của quá khứ và hiện tại. Cho nên là với tôi thì cái việc mà tham gia vào dự án này thì nó rất là thú vị, và nó cũng làm cho tôi có những cái sự gần gũi hơn, hiểu biết hơn với cái nơi mà mình sinh sống và làm việc. Thực ra với một người nghệ sĩ làm việc với âm thanh thì với tôi thì tất cả mọi âm thanh đều có giá trị ngang nhau, nhưng mà vấn đề là nó được đặt trong một bối cảnh và trong một cái không gian như thế nào thì nó sẽ có ý nghĩa, nó sẽ có giá trị riêng của nó. Bởi vậy thì tôi yêu tất cả các âm thanh ở trong đời sống đấy. Tôi nghĩ là ở trong phố cổ cũng là một trong những vị trí mà tôi thấy rất là thích thú. Bởi vì phố cổ thì là linh hồn của Hà Nội rồi, cũng là trung tâm của Hà Nội. Bởi vậy cái đời sống của những người dân gốc ở Hà Nội thì tôi thấy là sẽ rất là sinh động, rất là phong phú, và nó phản ánh rất rõ cái cuộc sống của người dân Hà Nội nhiều năm trước đây. Có một cái âm thanh mà tôi cũng cảm thấy rất là thích thú. Đó là có ở trong những cái phố cổ đó, thì thường có một ông già hay đi bán nộm, và ông dắt xe đạp đi dạo quanh tất cả các cái phố cổ ở trung tâm Hà Nội. Và khi mà ông đi dạo ở các cái con phố đó thì ông luôn cầm cái kéo để cắt thịt bò, và cái tiếng kéo và cái tiếng kéo đó rất là tôi nghĩ là nó rất là có hồn, nó có tình cảm của cái người mà bán nộm đó. Và nó cũng là những cái, với tôi thì nó cũng là một trong những cái âm thanh rất là đặc trưng của phố cổ, của những người dân ở trong phố cổ của Hà Nội. Vì tôi nghĩ là đã là những người sinh sống ở đó trong nhiều năm thì ai cũng nghe cái tiếng kéo đó của ông già, và ai cũng có những cái cảm xúc, những cái cảm giác nhất định về nó. Qua những cái âm thanh đó thì họ có thể có một cái cảm xúc nhất định nào đó, một cái sự tưởng tượng nhất định nào đó về Hà Nội của những cái năm mà trước đây, của một cái Hà Nội mà rất là yên bình và nhịp sống rất là chậm. Và cái việc đó thì nó đối lập hoàn toàn
đối lập rất là nhiều so với những cái âm thanh mà họ nghe trong lúc họ đi dạo ở trên đường. Và đó là những cái âm thanh trái chiều nhau về nhịp độ, về âm sắc. Thì nó sẽ mang lại cho khán giả, cho những người tham gia một cái trải nghiệm nào đó mà của mỗi cá nhân họ sẽ cảm nhận theo một cách khác nhau. Và qua dự án này thì với sự đóng góp của mình thì tôi cũng góp phần để giới thiệu với các bạn ở quốc tế, và ngay cả giới thiệu với những người ở Việt Nam, những người mà tham gia vào dự án này, giới thiệu về một Hà Nội ở một thời điểm nào đó, giới thiệu về một Hà Nội của một cái sự yên bình. Thì tôi hy vọng là chúng tôi sẽ nhận được cái sự động viên, một cái sự đóng góp, hỗ trợ tích cực từ tất cả mọi người.